The curtains will close, the show will pack away. Nobody's here for the ending. Wherever you go, what road you might take, remember to dance on the way. Hello mọi người, mình vừa trở lại từ chuyến đi Brussels, Amsterdam và giờ mình đang ngồi edit để kể cho mọi người nghe về chuyến đi của tụi mình. Vừa edit vừa nghe bài hát Remember to Dance là mình xúc động quá trời. Trước chuyến đi, như bao chuyến đi trước, tụi mình chẳng kỳ vọng gì, chỉ muốn dành thời gian khám phá thêm vài thành phố mới mà thôi. Nhưng mà đi về rồi mình thấy mình như lớn lên một chút nữa ấy. Nào, giờ thì bắt đầu hành trình thôi. Tụi mình lên tàu Nightjet từ Vienna đi Amsterdam vào lúc 18 giờ 38 tối và dự định sẽ đến Amsterdam vào 10 giờ sáng hôm sau. Ghế ngồi như tụi mình là loại rẻ nhất, chỉ có 35 euro một người một chiều thôi và đi thẳng luôn chứ không phải đổi tàu gì cả. Tụi mình chọn ghế ngồi là vì nghĩ là 14 tiếng ở trên tàu thì vẫn ổn. Tụi mình có thể làm nhiều thứ như là ăn tối, xem một bộ phim, rồi vệ sinh cá nhân, rồi đi ngủ là đến nơi. Nhưng mà đó là tụi mình nghĩ thế thôi, hiện thực thì đâu có dễ dàng vậy đâu. Tụi mình lên tàu, tán dóc với nhau, đọc sách, xem phim, chán chê, mà mới 10 giờ tối. Vật vờ ngủ đến sáng thì tỉnh dậy thấy người yêu mình bảo tàu bị trễ, phải hơn 1 giờ trưa mới tới. Nghĩa là tụi mình phải ngồi lại trên tàu lâu hơn dự kiến 3 tiếng đồng hồ. Kèm theo đó là lời xin lỗi và phía tàu sẽ hoàn cho tụi mình 50% vé. Cuối cùng thì sau 18 tiếng tụi tôi cũng đã đến. Nghĩ lên tàu này là tới được cái chỗ bến xe luôn. Hôm nay cũng không đi tàu nổi nữa. 1 tiếng cũng phải lên rồi. Mệt quá. Sau 18 tiếng thì tụi tôi cũng đã đến được Amsterdam. Quá mệt. Chắc đây là lần đầu tiên và là lần cuối cùng đi tàu xa như vậy, lâu như vậy, lần sau đi máy bay cho nó khỏe. Mệt quá. Sau đó thì tụi mình đi Flixbus về Brussels vì tụi mình có hẹn với bạn ở đây, nên tụi mình quyết định sẽ dành 2 ngày đầu tiên để khám phá Brussels trước. Từ Amsterdam đi Brussels khá là gần, tụi mình đi Flixbus khoảng từ 3 đến 4 tiếng là đến. Tụi mình đang ở ga chính ở Brussels và đang đợi bạn tới. Exploring Brussels. Yes. Are you gonna make a vlog? Yes. I will make it when I return to my home.
Yeah, we will definitely buy it. Really want to have one whenever we go to the church. Yes, yes. It's specific for this church always. Tụi mình đã gặp Anna, cô bạn có thể nói 5 thứ tiếng và tụi mình đi chơi cùng nhau rất là vui. Tụi mình tám đủ thứ chuyện trên đời và tám khắp mọi nẻo đường mà chẳng thấy chán. Mình tin rằng nhờ có Anna mà dù Brussels đang vào mùa cao điểm đông khách du lịch lắm luôn, tụi mình vẫn cảm thấy thành phố này đáng yêu và dễ chịu hơn rất nhiều. Mong là một ngày nào đó tụi mình sẽ có thể trở lại thăm cô bạn của tụi mình. Versuchen mit euren Augen die Wirklichkeit klarer zu sehen. Nun, Freunde, lasst es mich einmal sagen, gut wieder hier zu sein. Ngày cuối cùng ở Brussels, tụi mình đi dạo một chút để chia tay, rồi lên Flixbus về Amsterdam. Tụi tôi đang rời khỏi khách sạn ở Brussels để đi Flixbus sang Amsterdam. Mình lại mở máy lên và quay cái trải nghiệm mà cuối cùng, những giờ phút cuối cùng của tụi mình ở Brussels. Thì mình thật sự mình rất là thích thành phố này luôn. Kiểu trải nghiệm của mình ở đây rất là dễ thương. Cái thành phố này nó rất là cởi mở và cái style cũng rất là hợp với tụi mình nữa. Kiểu tụi mình tự nói với nhau là tụi mình sẽ quay lại Brussels vào một khoảng thời gian nào đó trong tương lai, nhưng chắc chắn là sẽ quay lại. Tại vì mình rất là thích thành phố này và mình hy vọng là mọi người cũng du lịch ở thành phố này và cũng có trải nghiệm tương tự với tụi mình, giống như tụi mình nha.
trải nghiệm của tụi mình với Flixbus cũng khá là tốt ấy. Tụi mình đi 2 chiều từ Amsterdam về Brussels, rồi từ Brussels trở về Amsterdam. Tụi mình chọn Flixbus là vì đi tàu giá khá là cao. Flixbus thì đi chỉ khoảng 20 euro một người một chiều thôi, trong khi đi tàu thì giá gấp phải 4-5 lần như vậy cơ. Trước khi đi thì tụi mình cũng khá là lo vì xem mấy cái video thì thấy đi Flixbus bị lấy hành lý các thứ, nhưng mà ở ngoài thì không có, rất là an toàn và thoải mái. Tới Amsterdam thì tụi mình mua vé phương tiện công cộng theo ngày trên app GVB, thanh toán bằng Apple Pay, và mỗi lần đi thì cứ mở QR code để scan thôi, rất là đơn giản. So với phương tiện công cộng ở Brussels thì mình đánh giá Amsterdam dễ đi hơn, dễ hiểu hơn nha. Vì giá phòng ở trung tâm khá là cao nên tụi mình một lần nữa lại phải tiết kiệm bằng cách ở xa trung tâm cỡ 20 phút đi metro. Amsterdam là một thành phố rất khác những thành phố tụi mình đã từng đi luôn. Kiểu thiết kế nhà rất là lạ, đi một chút thì lại thấy kênh, rồi nhà ở đây thì lại nằm liền kề mấy con kênh nên trông vừa thơ lại vừa hay. Thêm nữa là bởi vì thành phố này giáp biển nên không khí cũng có phần trong lành và mát mẻ hơn. Lúc tụi mình ở đây chỉ cần đi dạo ngắm thành phố, ngắm mấy con kênh thôi là tụi mình cũng thấy đủ vui rồi ấy. Mọi người cũng biết rồi, Hà Lan là đất nước nổi tiếng về đi xe đạp. Người dân ở đây đa phần thì chạy xe đạp và họ chạy rất nhanh nữa cơ, kiểu họ được ưu tiên hơn cả người đi bộ ấy. Nên người đi bộ cần phải chú ý tránh đi vào làn đường của họ, hoặc là có đi thì phải nhớ tránh họ. Đi qua đường mà phải nhìn trước ngó sau một cách rất là cẩn thận. May mắn là khi tụi mình đi du lịch ở đây thì tụi mình không bị va chạm gì cả. Mình có đọc review về người Hà Lan thì thường được đánh giá là không dễ gần và khó kết bạn. Vì tụi mình cũng không có bạn bè là người Hà Lan nên cũng không kiểm chứng được. Nhưng mình phải thừa nhận rằng họ là một phần khiến thành phố này trở nên đáng yêu trong mắt khách du lịch. Thói quen đi xe đạp, cách họ ăn mặc và phong thái ung dung của họ. Nếu chỉ khen thành phố mà bỏ qua sự hay ho của người dân ở đây thì xem ra hơi thiếu công bằng. Một điều quan trọng nữa khi đến Amsterdam là khi đi tram tụi mình phải lên đúng cửa, kiểu có cửa mà có người kiểm tra ngồi ấy. Rồi quẹt cái QR code 3 giây đến khi đổi màu xanh thì mới ok. Và người ta cũng có thể quan sát mình nữa. Lúc xuống cũng phải quẹt luôn. Và cái này thì rất là khác với ở Séc và ở các nước mà mình đã đi du lịch qua. Mình chỉ cần mua vé ngày thôi rồi đi thoải mái, không cần quẹt gì cả và muốn lên từ cửa nào cũng được.
나누어 줄거기 11번 음악을 내기. Tôi xin mua 2 cuốn này. Cuối cùng tôi đã tìm được Nana ở đây rồi. Ông tìm không, tôi mang áo một áo quần đi, không áo gì đó. Bu không. Đây là những thứ mình đã mua được. Con này cho Lép, bạn mình. Và mình đã tìm thấy 2 cuốn Nana ở trong hiệu sách. 적한 날에 거리를 걸어보고 향기로운 칵테일에 취해도 보고 한편의 시간 Video đến đây là hết rồi và mình hy vọng là mọi người đã xem và thích cái video này của mình. 3 tháng nghỉ hè của mình vẫn còn và mình cũng dự định khám phá thêm vài thành phố nữa. Hy vọng là sẽ sớm gặp lại mọi người trong những video tiếp theo và hy vọng là mình đừng quá lười. See you!